萧炎代表叶家参加丹塔舞，内有无数天才地宝以及罕见药材，乃是炼药师萧炎婉拒曹颖的邀請，獨自上阵，成功迷暈魔獸。他的無意之舉已經引起丹塔三大巨頭的。Lúc này, sau khi cốt linh lãnh hỏa từ trên người Tiêu Viêm bạo phát, phía dưới Huyền Y ngước nhìn lên khẽ gọi một tiếng Dược Trần. Bây giờ trong ánh mắt của bà, hình ảnh lão nhân tóc bạc lại một lần nữa hiện về. Còn Tiêu Viêm cầm dị hỏa trên tay, anh ấy gằn giọng nói: Mộ Cốt, ngươi còn chưa đủ tư cách để lão sư ta phải ra tay. Dứt lời, hình ảnh Dược lão hồi thanh xuân cứ như thế từ từ hiện ra. Giờ khắc đó, cỗ năng lượng lạnh giá kia làm cho người ta có cảm giác lạnh tới thấu xương. Lúc này, nó giống như một luồng xoáy lơ lửng trên trời cao. Và rốt cuộc sau một hồi, Tiêu Viêm cũng bắt đầu hành động. Rất nhanh, từng đạo hỏa diễm cũng được xuất ra, rồi từ từ đi vào bên trong dược đỉnh. Nương theo đó, một luồng năng lượng kinh người cũng liền bạo phát, rồi sau đó bao phủ lấy viên đan dược đỏ sậm kinh người. Làm xong, Tiêu Viêm lấy ra một giọt máu rồi nhỏ vào trong. Sau đó, anh ấy quát lớn nói: Huyết tế phục linh. Dứt lời, Tiêu Viêm dùng bàn tay được bao phủ bởi cốt linh lãnh hỏa hất nhẹ nắp dược đỉnh ra. Nhất thời, theo cái hất tay của Tiêu Viêm, một luồng ánh sáng đỏ rực chói mắt cũng liền phóng thẳng vào lôi vân với ba màu rực rỡ. Tới đây, ba vị cự đầu của đan tháp đồng thời đứng dậy, một người lẩm bẩm nói: Đây đúng là thăng linh đan Dược Trần năm xưa sử dụng. Xem ra, tên đệ tử này của Dược Trần đã học được hết bản lĩnh. Huyền công tử, lúc này có lẽ ngươi phải cảm tạ hắn rồi. Dứt lời, theo ánh mắt ba người nhìn lên, lôi vân trên bầu trời kia lại một lần nữa có thêm một loại màu sắc. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người cũng phải kinh hãi. Tới đây, Huyền công tử lắc đầu thở dài nói: Không ngờ lão gia hỏa kia có thể tìm được một đệ tử xuất sắc như vậy. Thế nhưng, dứt lời ông nhìn sang thì thấy cái tên Mộ Cốt lão nhân lẩm bẩm nói: Muốn vượt qua lão phu, người vui mừng vẫn còn hơi sớm. Dứt lời, lão ta cũng liền phun ra một ít huyết sắc vào đoàn ánh sáng chớp mắt. Nhất thời, chỉ trong nháy mắt, tứ sắc đan lôi cũng liền hiện ra. Thấy vậy, không ít người kinh ngạc, tứ sắc đan lôi cùng xuất hiện, đây quả là chuyện cực kỳ hiếm gặp. Thế nhưng, khi mọi người phía dưới còn đang xôn xao thì bất chợt, bầu trời lại đột nhiên vang lên tiếng sấm rền. Ngay sau đó, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, từ trong cột sáng màu xanh, năng lượng bất chợt bạo phát, lôi vân từ tứ sắc đột nhiên biến thành ngũ sắc. Nhìn sự tình bất ngờ xảy ra, tất cả đều không khỏi kinh hãi, mọi ánh nhìn cũng đổ dồn về phía Tiêu Viêm với ánh mắt hâm mộ ngập tràn. Còn Mộ Cốt lão nhân, hắn thì không cam lòng, đang định động thủ thì phát hiện trên đài cao, tinh thần lực của Huyền công tử đã bám chặt vào mình. Cảm giác không ổn, Mộ Cốt lão thu hồi sát ý lẩm bẩm nói: Tiểu tử, người tốt nhất cầu nguyện về sau đừng để rơi vào trong tay lão phu. Ta nói rồi, ngươi còn chưa có đủ tư cách để lão sư ra tay. Ngũ sắc đan lôi này lấy thực lực của ngươi mà cũng cần tiếp nhận sao? Việc nhỏ như thế này không cần ngươi quan tâm. Tốt lắm, lão phu sẽ chống mắt lên xem cho thật kỹ. Nghe vậy, Tiêu Viêm cười cười, ngẩng đầu nhìn lên lôi vân đang cuồn cuộn kịch liệt trên bầu trời. Địa yêu khôi trong nháy mắt xuất hiện. Ngay sau đó, anh ấy lạnh lùng quát: Lần này phải nhờ vào ngươi rồi. Dứt lời, theo cử chỉ của Tiêu Viêm, địa yêu khôi cũng ngay lập tức lao lên. Đồng thời vào lúc đó, trên trời cao đã có một đạo đan lôi kinh khủng khiếp đánh xuống. Trong khoảnh khắc lôi điện đánh vào địa yêu khôi, một trận rung động cũng ầm ầm bạo phát, kinh khí khuếch tán làm mọi người xung quanh không khỏi kinh hãi. Nhìn đạo lôi điện vừa đánh xuống, Tiêu Viêm cũng phải giật mình, ánh mắt có chút nghiêm trọng nhìn vào địa yêu khôi đang lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Mộ Cốt lão nhân cười lớn nói: Tiêu Viêm, xem ra ngươi đặt niềm tin sai chỗ rồi. Dứt lời, theo ánh mắt nhìn lên, trên bầu trời, xung quanh người địa yêu khôi đã tràn đầy nhiệt điện. Tuy nhiên, dị tượng trên trời cao thì vẫn chưa hết. Chỉ sau tích tắc, phong vân đột nhiên cuồn cuộn tản ra, từ giữa trung tâm, một cái đầu cự mãng cũng từ từ hiện ra. Nhìn con cự mãng khổng lồ đứng giữa trời, Tiêu Viêm cũng phải nhíu mày. Còn Mộ Cốt lão nhân, hắn ta thấy vậy thì giang hai tay vừa nói vừa cười khoái chí. Thế nhưng, chẳng để hắn ta cười lâu, trên trời cao kia, địa yêu khôi sau khi hứng một đạo lôi kiếp vừa rồi, nó lại một lần nữa phóng lên. Cứ như vậy, một khôi lôi một mãng xà khủng bố lao về phía của nhau, rồi hung hăng va chạm. Trong khoảnh khắc hai bên đánh vào, một vụ nổ ầm ầm làm nơi đây như rung chuyển. Tới đây, sắc mặt Mộ Cốt lão nhân xám xịt lẩm bẩm nói: Khôi lỗi này lại đang hấp thu lôi đỉnh được sao? Sớm biết như thế, ta đã đem khôi lỗi này hủy đi. Theo ánh mắt hắn nhìn ra xa, Tiêu Viêm lúc này lại đang ngẩng đầu lên trời cao, nở một nụ cười trào phúng. Phía xa xa, ba vị cự đầu của đan tháp cũng vui mừng không kém. Vừa xem, Huyền Y vừa nhìn hai người bên cạnh nói: Bảo bối của tiểu tử này xem ra không ít. Mộ Cốt lão hồn đạt kia, sau ngày hôm nay sẽ rất tức giận đây. Lần này, xem như đan tháp ta thiếu tên tiểu tử này một món nợ ân tình rồi. Dứt lời, bọn họ nhìn vào Tiêu Viêm thì thấy nam nhân kia đang chăm chú nhìn vào khôi lỗi đang lơ lửng giữa trời. Sau một đòn đầu tiên, nó lại tiếp tục lao lên cùng con mãng xà mang theo lôi địa khủng bố kia va chạm một lần nữa. Cứ như thế, cả hai giằng co nhau một hồi. Cuối cùng, đạo lôi địa giống như con mãng xà kia cũng nổ tung, làm nơi đây như sáng bừng. Sau đó, khi luồng ánh sáng chói mắt trên trời cao từ từ lan đi, địa yêu khôi uy phong lẫm liệt, bên trong luồng ánh sáng vàng cũng từ từ hiện ra.
Thấy phong vân trên bầu trời biến mất, tất cả mọi người xung quanh nơi đây đều cảm thấy vui sướng khó diễn tả thành lời. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng rất hạnh phúc. Sau khi hấp thu đạo đan lôi vừa rồi, địa yêu khôi rốt cuộc cũng tiến vào cấp độ cao nhất, đó là thiên yêu khôi. Mỉm cười nhẹ, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng thu địa yêu khôi lại. Đồng thời, đưa tay về phía dược đỉnh, Tiêu Viêm liền lấy ra viên đan dược đỏ rực, rồi cầm trên tay, sau đó mới xoay người. Theo anh ấy nhìn về phía xa, Huyền Không Tử thanh âm vang lên nói: "Luyện đan kết thúc, mời chư vị tuyển thủ đem đan dược mình luyện chế đấy ra." Nghe được thanh âm của Huyền Không Tử, tất cả mọi người liền đem đan dược mình luyện chế được, rồi để nó trong lòng bàn tay trước mắt. Đến lượt Tiêu Viêm, khi sinh cốt dung huyết đan được đem ra, khí tức của nó liền tỏa ra, năng lượng như áp chế hết thảy những đan dược còn lại. Thấy vậy, Huyền Không Tử cao giọng nói: "Đan dược quý giá nhất đã sinh ra, mà chủ nhân của nó cũng chính là quán quân lần này, đó chính là Tiêu Viêm." Dứt lời, vô số ánh mắt đồng loạt chuyển hướng về Tiêu Viêm cổ vũ, những tiếng vỗ tay như làm vang dội nơi này. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng nở nụ cười, ánh mắt nhìn về phía chân trời, trong lòng nhẹ giọng lẩm bẩm: "Lão sư, đệ tử không làm ngươi mất mặt rồi." Còn phía xa, Mộ Cốt lão nhân hắn ta hậm hực lẩm bẩm nói: "Thằng nhãi, lão phu thề nhất định phải tự tay xử lý ngươi." Dứt lời, hắn ta nhìn về phía xa thì thấy Huyền Không Tử bàn tay xuất hiện một quyển trục đưa về phía Tiêu Viêm, đồng thời nói: "Tiêu Viêm, ngươi sẽ nhận được một phương pháp tu luyện linh hồn từ thời viễn cổ, sau này ngươi cũng có thể trở thành cự đầu của đan tháp." Nghe thế, Tiêu Viêm cũng liền đưa hai tay đón lấy quyển trục kia. Còn Huyền Không Tử nhìn đám người xung quanh nơi này, ông nói tiếp: "Quán quân đã xuất hiện, 2 ngày sau sẽ là lúc tinh vực mở cửa, 10 người đứng đầu của đan hội sẽ tiến vào hàng phục Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, ánh mắt hiện lên một sự hưng phấn cực kỳ lớn. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã đi tới chỗ của Huyền lão. Khi anh ấy vừa vào, đã thấy 3 vị cự đầu của đan tháp cùng đám người Tào Dĩnh xuất hiện. Rất nhanh, thấy Tiêu Viêm, Huyền Không Tử đã liền giới thiệu Huyền Y với anh ấy. Trao hỏi một chút, ngay sau đó, mọi người cũng vào chuyện chính. Theo lời của Huyền Không Tử, lần này khi tinh vực được mở ra, bằng mọi cách, tất cả mọi người phải ngăn Mộ Cốt lão nhân không cho hắn ta đạt được mưu đồ với Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa. Dứt lời, bàn tay Huyền Không Tử khẽ động, trước mắt ông liền xuất hiện 4 khối cầu rồi hướng về phía 4 người Tiêu Viêm. Theo như lời ông, nếu như gặp bất trắc, chỉ cần bóp nát viên ngọc này, lập tức sẽ có cường giả của đan tháp vào hỗ trợ. Cuối cùng, ông nhìn Tiêu Viêm trầm giọng, sắc mặt nghiêm nghị nói: "Chúng ta không thể đưa vào tinh vực quá nhiều người vì sẽ đánh thức Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa, do đó phải nhờ các ngươi làm tiên phong rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, muốn đoạt được Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa, hết thảy chỉ có thể dốc toàn lực mà thôi. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, bên trong căn phòng nhỏ, khi Tiêu Viêm vừa mở cửa ra thì đã thấy Tử Nghiên chờ mình sẵn ở đó. Thấy vậy, Tiêu Viêm nói: "Nha đầu, hiện tại hành tung của ngươi cũng trở nên xuất quỷ nhập thần rồi đấy, Hùng Chiến không đi cùng ngươi sao? Hắn ở ngoài đan tháp, ta tới đây là để giúp ngươi một tay, nếu không có ta, ngươi tuyệt đối không bắt được Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa. Ngươi có biện pháp sao?" "Tất nhiên rồi, Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa có bộ dáng thế này có đúng không?" Dứt lời, bàn tay khẽ động, từ trong người nàng, một con tử long màu tím cũng chậm rãi bay ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm kinh ngạc, ánh mắt nhìn chăm chăm vào tử long trước mắt. Còn Tử Nghiên, cô ta lém lỉnh nói: "Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa là do một vị tiền bối của tộc ta tìm được, lúc nó mới hình thành, ông đã để lại trên nó một đạo long ấn, vì thế đến khi trưởng thành nó mới mang hình dáng của tộc ta." "Ngươi nói cái gì?" Dứt lời, Tiêu Viêm giật mình, ánh mắt kinh ngạc chẳng nói thành lời. Thấy thế, Tử Nghiên liền lấy ra một bình ngọc đặt lên tay Tiêu Viêm rồi nói: "Đây là cổ long huyết, người đứng yên nhé." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền làm theo. Đang trong lúc anh ấy suy nghĩ thì Tử Nghiên đã đem bình ngọc kia đổ ra, một giọt long huyết rơi xuống. Nhất thời, theo bàn tay Tử Nghiên biến hóa, long huyết kia cũng biến hóa thành một cái long ấn vàng rực rồi nằm gọn gàng trên tay Tiêu Viêm. Làm xong, Tử Nghiên đưa phần còn lại trong bình ngọc đưa cho Tiêu Viêm rồi nói tiếp: "Phần còn lại này, chờ lúc thích hợp, người hãy đem nó đổ vào trán Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa, như vậy tỷ lệ thành công sẽ cao hơn. Nếu thất bại thì sao? Vậy thì nó sẽ khống chế ngươi." "Nha đầu, hậu quả nghiêm trọng như thế ngươi cũng dám lôi ra ư?" "Ngươi yên tâm đi, long ấn của ngươi còn cao gấp hơn vị tiền bối khi xưa rất nhiều. Thứ này ta lấy được từ một vị trưởng lão có địa vị rất cao trong tộc đấy. Được rồi, lần này tin tưởng ngươi." Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa tay lên rồi xoa đầu Tử Nghiên một cái. Đến đây thì hết tập 125/5 Đấu Phá Thương Khung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 126 các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.